Okay, well, welcome everyone to this week's GYMSTREET live webinar for our Vietnamese community. Chào mừng tất cả mọi người đã có mặt tới buổi họp webinar của GYMSTREET đối với cộng đồng người Việt ạ. Yes. So today we will do at first a quick overview and short introduction to GYMSTREET for those of you who are completely new so that you can understand what it is that we're doing here and what's our vision for the future. Và trong buổi họp của chúng ta ngày hôm nay, phần đầu tiên chúng tôi sẽ chia sẻ ngắn gọn một chút xíu về GYMSTREET và những gì mà chúng tôi đang làm để cho những thành viên mới của chúng ta có thể hiểu được những gì mà chúng tôi đang làm ạ. Yes. And then I will also talk about our compensation plan because we have an exciting affiliate system attached to GYMSTREET that allows you to build your own affiliate business together with us. Và tiếp theo đó là một phần rất là thú vị, đó chính là phần chia sẻ về những cái chương trình hoa hồng tại GYMSTREET ạ. Và đây là chương trình mà rất là thú vị và tin chắc rằng là mọi người sẽ rất là muốn biết và tìm hiểu ạ. Yes. Okay. At first, to begin with, I want to quickly introduce some of the people at the top of the company who are leading the crowd here at GYMSTREET. Và để bắt đầu, chúng tôi rất là hân hạnh xin được giới thiệu cho các bạn ba nhà lãnh đạo đến từ GYMSTREET để mang đến những kỹ năng và kinh nghiệm độc đáo để hình thành một cái hành trình tuyệt vời tại GYMSTREET ạ. Yes. So first of all, there's Frank, our CEO. So the first person when it comes to leading the company, but he also has two co-founders that he works with closely together. That's Artashes and Jordan. Artashes is running Codex, which is our development company, and Jordan is the CEO of ImmersiveX, our visual effects company. Và tôi xin được giới thiệu, đó chính là đầu tiên là ông Frank, là CEO, là chủ tịch tập đoàn của GYMSTREET ạ. Và dĩ nhiên ở phía dưới, bên cạnh ông Frank sẽ có hai người co-founder, là hai người đồng sáng lập, là ông Atasha, là chủ tịch tập đoàn của Codex, là chuyên về mảng kỹ thuật, và ông Jordan là chủ tịch của công ty ImmersiveX, là chuyên về cái mảng hình ảnh của công ty ạ. Yes. And just a few more words about our CEO. As you can see here, he is the managing director of our registered company, which is Meta Networks in Dubai. Và một số những cái thông tin nổi trội về ông Frank, chủ tịch tập đoàn của GYMSTREET, thì ông đồng thời là giám đốc điều hành của Meta Networks, là một công ty của Metaverse ở Dubai ạ. Yes. And he has already a background in project development and commercial real estate, which is very important because what we're doing here is we're building a virtual world that allows you to become a virtual real estate owner. Và ông có rất là nhiều kinh nghiệm trong mảng phát triển các dự án trong lĩnh vực bất động sản và thương mại, và điều này cực kỳ quan trọng bởi vì tại GYMSTREET chúng tôi là nơi để có những cái dự án liên quan tới bất động sản ở trong thế giới ảo ạ. Yes. And our venture has originally started out in the decentralized finance space, and that's actually also where Frank has been passionately focused on decentralized finance and digital worlds since 2015. Và từ năm 2015 thì ông Frank đã có một cái niềm đam mê là tập trung vào tài chính phi tập trung và thế giới kỹ thuật số ạ. Yes. And his main cause why GYMSTREET, why he is on this journey with us together to create this awesome space in the virtual world is that he's on a mission to make your journey into the world of decentralized finance as easy as possible. Và cái lý do mà chúng tôi sáng lập lên GYMSTREET đó chính là từ cái sứ mệnh biến hành trình của các quý anh chị vào cái thế giới DeFi được dễ dàng nhất có thể. Yes. And here you can see that we have offices. First of all, there's our head office that's located in Dubai, where we also have our company registered. However, the head office
mainly serves the purpose if we want to invite, let's say, leaders who are interested in working together with us and building, big affiliate businesses with GYMSTREET. We may schedule meetups there with them in our office in Dubai. Other than that, we have our development office located in Yerevan in Armenia, and ImmersiveX with their visual effects studios is located in Sofia in Bulgaria. Và công ty của chúng tôi có rất là nhiều văn phòng ở nhiều nước trên thế giới. Trụ sở chính thì được đặt tại Dubai. Đây là nơi mà chúng tôi sẽ mời những nhà lãnh đạo có tiềm năng, những nhà lãnh đạo mà có cái thành tích vượt trội để đến có thể tham quan và để đến có thể tham quan trụ sở chính của chúng tôi. Ngoài ra thì chúng tôi còn có một văn phòng là ở Armenia và một văn phòng nữa ở thành phố Sofia ở Bulgaria. Yes. And here's just a quick impression of what it looks like behind the scenes. For example, this is our development office in Yerevan. Và đây là một cái văn phòng của cái ban phát triển của chúng tôi ở Yerevan, ở cả thành phố ở nước Armenia. Yes. And right here we have our head office in Dubai, and this is what it looks like when we're having meetings there. Và đây là hình ảnh trụ sở chính của chúng tôi ở Dubai và đó là hình ảnh của một cái buổi họp của chúng tôi Yes. And then here are some more of our most important team members. So for example, Rafael, our information officer, so information in the sense of technical actually. So he's the guy, the head when it comes to all the programming development work that actually make our system run. Và đây là tôi xin giới thiệu những nhân sự trong phòng phát triển vận hành. Thì chúng tôi có ông Rafael là CEO, tức là giám đốc, tổng giám đốc liên quan tới mảng kỹ thuật của chúng tôi, liên quan tới mảng hệ thống Yes. And then we also have David, our Chief Marketing Officer. Here's myself. My name is Timur. I'm the Communication Officer, so I'm the guy doing all these community webinars with you, and also when it comes to deciding what should be posted on social media and so on. And I work closely together, of course, with David and also these guys down here, Mariam and Matilda, from our marketing. Sometimes I'm longing for words here. From our marketing department, and she is the head of design. So all the posts that you see here are coming from these guys. Và chúng tôi sẽ giới thiệu thêm đó chính là ông David Brass là CMO, là giám đốc marketing, chủ tịch marketing của chúng tôi và bản thân tôi là Timur là tổng giám đốc và mảng communication là mảng giao tiếp giao thương, tức là tôi sẽ là người quyết định là những thứ gì chúng ta sẽ post lên những cái trang mạng xã hội, và dĩ nhiên là tôi là người làm việc trực tiếp với 4 anh chị ở phía dưới mọi người có thể đọc kỹ Yes. And then there's Louis, who is often supporting me, doing my job. And then we also have Alberto, our token designer, also very important guy when it comes to running all the numbers to decide how we would set up, for example, our rewards token so that everyone gets the greatest benefits out of it. Và tôi xin giới thiệu ông Louis, là tôi làm việc cũng rất nhiều với ông Louis và ông Alberto Mera. Thì Louis sẽ là người hỗ trợ cho tôi rất là nhiều về những cái slide mà mình đang xem và ông Alberto là nhà thiết kế mã thông báo, là người thiết kế những cái mã token của chúng ta đấy Yes. And you may also be interested in learning that we are working closely together with two renowned auditing companies in the cryptocurrency space, which are Certic and PackShield, to have them audit all our smart contracts that are running our platform to ensure everything is working safely and failure proof. Và chúng tôi cũng muốn xin giới thiệu đó chính là chúng tôi làm việc với 2 công ty kiểm toán nổi tiếng trên thế giới. Mình có thể nhìn thấy trên màn hình đó là Skynet và KC. Thì đây là 2 cái công ty kiểm toán mà để giúp đảm bảo cái sự an toàn và cái tính minh bạch của công ty Yes. And I've just briefly mentioned already the fact that we also have an affiliate system attached to GYMSTREET
that allows you to start your own affiliate business with us. And here you can see some examples of people and communities that are already successfully doing so. For example, in Korea, they have rented their own office spaces to present GYMSTREET there to their community. Vietnam, so you guys, you are growing rapidly also. Over in Japan, our affiliate partners, they're also running their own offices to present GYMSTREET to their community and help us grow all together. Và trên màn hình đó chính là hình ảnh của các cộng đồng của GYMSTREET ở các nước. Mọi người có thể thấy đó chính là ở Hàn Quốc thì họ đã thuê văn phòng để họ có thể trình bày về GYMSTREET nè. Ngay cả ở Việt Nam thì chúng ta đang có một cộng đồng rất là lớn mạnh, và bản thân ở Nhật Bản cũng vậy ạ. Đó là một số hình ảnh ở các nước, những cái hoạt động mà chúng tôi đang phát triển ạ. Yes. And here you can see 3 of our top affiliates who have volunteered to share some kind words about their experience so far running their affiliate business with GYMSTREET. Và trên màn hình mọi người có thể thấy đó là hình ảnh của những nhà lãnh đạo chương trình tiếp thị liên kết hàng đầu tại các khu vực, các quốc gia mà họ đã rất là tin tưởng và để chia sẻ hình ảnh của họ cho chúng tôi để mọi người có thể nhìn thấy đây ạ. Yes. And something that we're particularly proud of is the fact that last year at Crypto Expo in Dubai, where we also attended with our own booth to present GYMSTREET to the public, we won the most innovative DeFi project 2022 award there. Và chúng tôi cũng rất hân hạnh chia sẻ với mọi người về cái giải thưởng mang tính sáng tạo mà chúng tôi đã tham dự vào năm 2022 và đã giành được giải thưởng. Đây là giải thưởng là những cái sản phẩm có tính sáng tạo nhất trong cái sản phẩm DeFi có tính sáng tạo nhất ạ. Yes. So let's dive into our business case. So what's actually the idea behind GYMSTREET? What's our vision that we want to achieve here? Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu thêm nữa về GYMSTREET và những cái vision là về những thứ mà chúng tôi đang ấp ủ ạ. Yes. So to begin with, at first we started out as a simple DeFi protocol. So simply a platform or a website where people could, connect with their crypto wallets, deposit cryptocurrency in order to earn interest. And if they would do it via our platform, they would also be rewarded for it. Và chúng tôi bắt đầu là từ một cái website mà mọi người có một cái website là một cái ví điện tử, ví crypto mà mọi người có thể bỏ tiền, bỏ tài khoản của mình vào đó và có những cái giao dịch của crypto. Yes. And that was also at the time when metaverses, started popping up, and the whole metaverse idea to create virtual worlds became popular, such that Frank also thought that, hey, how could we combine these two things? How could we use virtual reality to make DeFi more easily accessible for everyone out there? Và cái thời điểm mà chúng tôi bắt đầu những cái website đó thì cũng là những cái thời điểm mà ở cái metaverse, cái metaverse nó bắt đầu nó bắt đầu nổi trội hơn. Và chính lúc đó thì Frank, chủ tịch điều hành của chúng tôi, đã có ý tưởng là tại sao chúng ta không tổng hợp những thứ đó lại, chúng ta không kết hợp lại cái website của chúng tôi, cái metaverse đó để tạo nên một cái kinh doanh. Yes. So that's how the idea was born, and it quickly started growing rapidly, actually. So right now we're already looking at a multi-metaverse that consists of several virtual worlds that are being built here, mainly GYMSTREET, that represents the real world Wall Street financial district over on Manhattan Island, New York. But we also have Kabutosho that represents the financial district in Tokyo. This is where we integrated an already existing Japanese community into our project. And we're also working on creating the financial district of Sandton in South Africa.
That's where Louis also will play a major role to, get us into that market. And Cash FT Island, I'm also going to briefly talk about later on during this presentation. Và từ khi mà ông Frank có cái ý tưởng đó thì chúng tôi đã hình thành những cái ý tưởng và đưa cái ý tưởng đó vào hiện thực. Và cái ý tưởng đó nó đã phát triển một cách nhanh chóng. Cho nên đến bây giờ mọi người đã thấy rồi. GYMSTREET của chúng tôi nó là cái hiện diện của thành phố của cái khu vực Wall Street ở thành phố New York, và Kabutocho là cái hình ảnh của thực tế ảo của thành phố Tokyo ở Nhật. Và chúng tôi đang thực hiện cái mảng thực tế ảo ở trên cái mảnh đất xanh tôn. Nó là hiện hữu của một mảnh đất ở South Africa, là ở phía Nam Phi. Và mảnh cuối cùng là Kasif, thì chúng tôi sẽ nói ngay sau đây ạ. Yes. So where we are today, so right now, when you access our platform, you can become a virtual land owner to begin with. So the foundation of any metaverse, any virtual world is it's always the land. In this case, of course, virtual land. And on our 2D map, you can already secure yourself, your space. And to the left, you can see our 3D virtual world prototype that's already existent today as well. And that's where we are headed for the future, to turn this 2D map into an actual 3D virtual world. Và khi mà chúng tôi đang nói tới Metaverse thì đó là một cái nơi mà chúng tôi đầu tư vào mảng bất động sản ảo. Thì mọi người có thể thấy trên màn hình đó là bản đồ nguyên mẫu 3D, là cho phép người dùng có thể bước vào thế giới và nhập vai hoàn toàn. Và hiện giờ đó là cái hình ảnh phía bên trái là hình ảnh mà chúng tôi đang hướng tới, và bản thân bên phải là bản đồ 2D của hình mẫu bên trái là đã xong, và sắp tới là sẽ ra hình mẫu cái nguyên bản 3D ạ. Yes. And so if you're now asking yourself, well, great idea, what can I do with this virtual land? Well, already today, even while we're still in the 2D map stage, you can already use your virtual land on the map for advertisement purposes. And we can already attach our virtual miner products to your virtual land that will start generating rewards tokens for you to earn a passive income. Và khi mà nghe tới bất động sản ảo, mọi người có cảm thấy nó hấp dẫn không ạ? Vậy thì bây giờ là chúng ta đã làm được gì với những cái mảng bất động sản ảo này rồi? Thì thực tế mà nói thì hiện giờ là chúng ta đã có thể quảng cáo trên những cái mảng bất động sản ảo này rồi. Và bên cạnh đó, chúng ta còn có thể là đào những cái token để mà mình mua cái bất động sản ạ. Yes. So already today, while we're still in the development space, you already have the chance, by becoming a virtual land owner, to put your land to use to generate these rewards to you, to earn that kind of passive income that way. Và dĩ nhiên, và hiện giờ tuy chỉ là đang ở trong cái giai đoạn hình thành và phát triển, nhưng mà mọi người, chúng ta đều đã có thể có khả năng mua và đầu tư những cái mảnh đất ảo này rồi ạ. Yes. And now let's quickly, no, I will do that later. Let's keep on here. And for the future, there are also going to be many more opportunities what you will be able to do. You can rent out the land itself to others who may want to use it for different purposes. You can already place, or you will also be able to place virtual buildings there and then rent out these buildings, for example, as virtual office space. And of course, again, there will be the opportunity for more advertisement possibilities. Và tương lai của chúng tôi là như thế nào? Tương lai là chúng tôi có thể cho thuê những cái mảnh bất động sản ảo này. Chúng ta có thể thu được tiền doanh thu từ việc cho thuê, việc mua bán. Và bản thân chúng ta còn có thể xây dựng nên những cái tòa nhà ở trong những cái mảnh đất đó để chúng ta có thể xây dựng, phát triển và cho thuê. Yes. And just to give you an example, I'm quite sure every one of you knows these kind of billboard advertisements that you find just about anywhere around the city, next to highways, on train stations, bus stations, and so on.
Và dĩ nhiên mọi người những hình ảnh này rất là quen thuộc với trong mắt chúng ta, đúng không ạ? Đi đâu chúng ta cũng có thể nhìn thấy những cái bảng quảng cáo này. Yes. And companies are willing to pay quite a bit of money to put their product advertisements on these billboards. Và các công ty trên thế giới đang trả rất nhiều tiền để quảng cáo hình ảnh của họ trên những cái bảng quảng cáo này. Yes. Now imagine you owned that ground where these billboards are placed on, and as the owner, you would be able to rent out this advertisement space. If this were possible for you, would that be an interesting opportunity? Và hãy tưởng tượng đi, nếu như chúng ta là chủ những cái mảnh đất mà có khả năng sinh lợi từ cái việc quảng cáo này thì sẽ như thế nào ạ? Yes. So now let's have a look at what this could look like in the virtual world. Và bây giờ chúng ta hãy nhìn xem là nó sẽ trông như thế nào trong cái thế giới Metaverse ạ. So here, this is a screenshot of our 3D VR prototype that's already accessible via VR glasses. Và đây là một cái hình ảnh cắt trong những cái hình ảnh quảng cáo mà chúng tôi thấy bây giờ nó đã đang sẵn có khi mà mọi người nhìn vào trong cái kính thực tế ảo rồi ạ. Yes. So here to the left, you can see his name is Nicky. He is one of our visual effects experts over at GYMSTREET. Và mọi người thì nhìn bên trái đó, anh là anh Nicky, là một trong những chuyên gia về hình ảnh và hiệu ứng của chúng tôi ạ. Yes. And on that picture here next to him on the screenshot, this is what he is at that moment seeing inside these VR glasses that he's wearing. Và hình ảnh bên phải đó chính là những hình ảnh mà anh ấy đang nhìn thấy trong cái mắt kính thực tế ảo đó. Yes. And now, so this is just, one place in our virtual world within GYMSTREET. And here you can see many virtual buildings, and on these buildings you see these advertisement boards, right? Like billboards. And now imagine you owned the land, the ground, the virtual ground where these buildings were placed on, and you are now able to rent out this advertisement space to company who would love to place their product ads here, knowing that in the future many people are going to walk around in this virtual world to seek out information about theirs and our products. Và mọi người hãy tưởng tượng đi, đây chỉ là một cái hình ảnh rất là nhỏ, một cái khung cảnh nhỏ trong một cái thành phố, và nó đã có rất là nhiều cái bảng quảng cáo rồi, giống như là những cái giống như là ở trên đường phố mà chúng ta đang thấy đi ạ. Và hãy tưởng tượng bản thân chúng ta là người sở hữu những cái mảnh đất mà có những cái bảng quảng cáo này, và chúng ta đang cho những công ty cho thuê để trả tiền cho những cái bảng quảng cáo đó. Yes. And here are just a few logos of partner companies that have already joined GYMSTREET, such as, for example, XT, Bitmart, Lbank. These are cryptocurrency exchanges where we also listed our rewards token, and they also joined us as business partners, and many more that you can see here. Most recently, Filecoin joined, which we are also going to talk about in some more detail, because this is a very exclusive, very important partnership. Và trên màn hình đó chính là những logo của những công ty, đa số là những công ty crypto, những công ty tiền điện tử mà chúng tôi đã và đang sử dụng cái sản phẩm của chúng tôi rồi ạ. Và đặc biệt là mọi người có thể thấy ở cuối cái màn hình, đây là những cái công ty Filecoin, và chúng tôi sẽ dành một vài thời gian để nói đặc biệt hơn về cái Filecoin này, bởi vì nó là một cái rất là quan trọng mà mọi người nên tìm hiểu ạ. Yes. And now let's take one more example. So right here, you also see the logo of Alpaca Finance. Alpaca Finance was actually our very first business partnership when we started out as the decentralized finance platform. Và mọi người hãy nhìn vào cái logo mà hình màu xanh lá tên là Alpaca Finance. Thì đó là một trong những đối tác đầu tiên của chúng tôi, trong cái chương trình này ạ. Yes. Now, Alpaca Finance happens to be the most popular, the largest DeFi platform on the BNB smart chain. Và Alpaca đây là một trong những cái công ty mà lớn nhất
ở trong cái hệ thống DeFi BNB ạ. Yes. And they have great products to offer. And we also, with our business partnership, we built upon their products to offer them to our community in combination with our rewards token and so on. However, what I want to point out here is the fact that if you take a look here at that, at Alpaca Finance's website, the thing is that if you're not already a crypto/DeFi expert, it's very difficult to get started in this space. Và cái trang mạng Alpaca website mà chúng tôi đã từng sử dụng thì nó đó là bản thân Alpaca là một cái sản phẩm rất là tuyệt vời. Tuy nhiên, đối với những người mà chúng ta không phải là một chuyên gia trong lĩnh vực DeFi, trong lĩnh vực tiền thực tế ảo thì nó cũng sẽ hơi khó khăn ạ. Yes. And remember the words from our CEO Frank, that he is on that mission to make your journey into the world of DeFi as easy as possible. Và như lời của CEO, chủ tịch tập đoàn Frank của chúng tôi đã nói, chúng tôi là sứ mệnh của chúng tôi là biến cái hành trình của các bạn vào thế giới DeFi nó dễ dàng nhất có thể. Yes. So let's come back here and look at this, our vision. So we are going to turn a website like this, where when you come here as a beginner, you find yourself completely alone with no support, no clear instructions what to do, and most beginners would just turn around and leave at this point. Và chúng ta hãy cùng nhìn lại cái trang Alpaca website đi ạ. Và khi mà chúng ta vào cái trang chủ này thì chúng ta sẽ cảm thấy chỉ có một mình, không có sự hỗ trợ và cũng không có cái sự hướng dẫn rõ ràng nào cả. Yes. Now, thanks to the Metaverse and VR technology, we will be able to turn this website into a virtual reality environment. Imagine where you can walk inside Alpaca Finance's website as if it were, let's say, an office, right? With a service desk where you can walk up to and you find service avatars whom you can ask questions, and they would be able to respond to you, to explain to you how the products work, and to give you instructions how to get started. Và bây giờ chúng tôi đã và đang hoàn thành cái trải nghiệm của mọi người. Và khi mà chúng tôi mong muốn là sẽ tạo dựng một cái nơi mà khi mà mọi người bước chân vào cái trang web Alpaca đi thì các bạn sẽ được bước vào một cái không gian. Nó là một cái không gian luôn với những người xung quanh, có những cái dịch vụ và có những cái dịch vụ nó rất là hiện hữu, và chúng ta có thể chúng ta có thể có được cái sự hỗ trợ từ những người xung quanh trong cái không gian đó ạ. Yes. And also very important to mention right here in this context, right? Important to mention within this context right here that these service avatars or avataric consultants, as we like to call them, that we're going to integrate artificial intelligence. As you know, AI is another major trend that's currently, hyped all around the world. ChatGPT, just a very famous example. And this technology also serves us well to integrate into our metaverse, to bring these service avatars to life and enable them to consult our customers. Và chúng tôi sử dụng AI là công nghệ trí tuệ nhân tạo mà mọi người có thể đang mọi người cũng đã biết rồi thông qua cái chương trình là ChatGPT. Đó chỉ là một trong những cái chương trình trí tuệ nhân tạo thôi. Và bản thân chương trình của chúng tôi cũng sẽ sử dụng trí thông minh nhân tạo đó để có thể tư vấn cho tất cả các khách hàng của chúng tôi. Yes. And now ask yourself from the customer perspective. If you had the choice, if you were someone new to this, you're interested in DeFi, you're coming to a website like this, you find yourself alone, no support, no clear instructions. Or on the other hand, if you could walk into a virtual reality office like this, where there are, service avatars that you can talk to, whom you can ask questions, who can give you instructions, which option would you choose?
Và bây giờ chúng ta hãy tự hỏi chúng ta từ góc nhìn của một người khách hàng, thì khi mà chúng ta sử dụng một cái dịch vụ bước vào một cái trang web, thì cái trang web bên trái nó chỉ là một cái trang web 2D mà chúng ta sẽ cảm thấy là chỉ có một mình, không có sự hỗ trợ, không có sự hướng dẫn rõ ràng, hay là cái trải nghiệm ở bên phải khi mình bước vào một cái không gian mà có những cái hình ảnh, có những người để mà chúng ta hỏi thì chúng ta sẽ thích cái nào hơn ạ? Yes. And now imagine for our business partners, offering them an opportunity like this to approach their customers in a completely new way, like never seen before. Do you think it would be interesting for them? Và khi mà chúng ta giới thiệu với những đối tác kinh doanh của chúng ta về những cái trải nghiệm này, những cái trải nghiệm thực tế ảo này thì nó có thú vị không ạ? Yes. And that's what we are doing here. That's the vision, to provide the space to build the virtual world, the platform to bring together the business offers or the business providers such as Alpaca Finance, and by building a community, the people who are interested in these kind of offers, and bring them together on our platform such that our business partners can offer a much more convenient, much more exciting business experience, and our community, on the other hand, has the benefits of experiencing these products in a completely new way, and be consultant instead of alone with no support. Và tầm nhìn của chúng tôi đó chính là tạo dựng nên một cái thế giới, một cái nền tảng mà các bạn và đối tác của các bạn chúng ta có thể gặp gỡ, chúng ta có thể bàn bạc kinh doanh ở những cái nơi như thế này ạ. Yes. And here, just some statistics. So Decentraland and the Sandbox, those are two of the most popular metaverses out there at the moment. And if you take a quick look at how they got started, at just $100 per one virtual land parcel in their metaverses, that's also how we got started here at GYMSTREET. Và chúng ta hãy cùng nhìn vào, hãy cùng so sánh những cái dự án mà nó đã rất là nổi tiếng như là Decentraland và Sandbox. Thì giá đất khởi điểm của hai dự án này nó cũng là $100, cũng bằng với giá đất khởi điểm tại GYMSTREET của chúng tôi ạ. Yes. And if you were to go to their websites now and have a look at the map, where people are offering their virtual land parcels currently for sale, at least some, you are hardly going to find just one piece of virtual land on one of these in one of these metaverses below $1,000. Và bây giờ khi mà mọi người vào cái trang web của Decentraland và Sandbox thì mọi người chắc chắn không thể tìm thấy được một cái mảnh nhỏ nào mà nó giá dưới $1,000 đâu ạ. Yes. Right here at GYMSTREET, we're currently sitting at $144. So still a very great opportunity at an early stage to get in and secure yourself your piece of land in a virtual world, that we are building here, to be able to do all these things that we've been talking about so far. Và bây giờ bản thân của giá đất của chúng tôi ở GYMSTREET đang ở với mức giá là $144 cho một mảnh. Thì đây là một cái cơ hội đầu tư rất lớn cho tất cả chúng ta để mà có thể biến cái giá trị của mình tăng gấp rất nhiều lần ạ. Yes. And then, of course, when it comes to community building, right now we're at roughly 30,000 visitors per month with a 15% growth rate. But you can see over here that Decentraland as well as the Sandbox, their monthly visitors are already, going into the millions or beyond the millions. And for sure, these are also the goals that we have here at GYMSTREET, to grow our community and to have, monthly visitor rates in the millions, which will make it very attractive also for advertisers to come here and use our platform. Và hiện giờ những khách hàng hàng tháng mà đã đến sử dụng cái nền tảng của GYMSTREET là đã trong khoảng 30.000 rồi, và nó đang có tốc độ tăng trưởng là 15% một tháng. Và nhìn vào Decentraland và Sandbox thì bản thân những cái monthly visitor, khách hàng tháng mà tham gia vào những cái mảnh đất này nó đã nằm đâu đó ở trên dưới 1 triệu rồi. Và đây sẽ là
cái mục tiêu mà chúng tôi đang hướng đến trong tương lai gần ạ. Yes. And now let's talk about another super exciting product that we have already mentioned, our virtual miner. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe một cái thông tin rất là thú vị mà chúng tôi rất là muốn giới thiệu tới mọi người, đó chính là công cụ khai thác cái máy đào của chúng tôi ạ. Yes. So we've just recently released our next generation dual miner because with one virtual miner you can actually earn 2 rewards tokens at the same time. Và chúng tôi vừa mới chỉ tung ra ngoài thị trường cái công cụ đào, cái máy đào kép, mà với một lần đào chúng ta có thể tìm được 2 mã token ạ. Yes. One is GYMSTREET, which is our platform token, the rewards token that we issue that is going to have many use cases later on within our metaverse. And the other is Filecoin, one of the business partnerships that we have started here recently to drive this dual miner. Và hai đồng mã token mà chúng ta đang khai thác trong cái máy đào này. Một đồng đó chính là công cụ GYMSTREET được sử dụng đã và đang được sử dụng trong cái hệ thống Metaverse rồi ạ. Và một đồng tên là Filecoin là một đối tác kinh doanh của chúng tôi ạ. Yes. And here, this is just to give you a quick idea of the earnings potential, what you may expect from the dual miners. And you may, of course, ask yourself, okay, why is it so low at the beginning, to become as high as 6% per month after about 22 months? And they're going to run up to 80 months, which already shows you that this is definitely a long-term project that we're doing here. Và mọi người có thể nhìn thấy trên màn hình đó là cái chính sách phân phối phần thưởng của chúng tôi. Có thể các bạn sẽ đặt câu hỏi đó là tại sao mà nó chỉ thấp quá trong vài tháng đầu. Tuy nhiên ở những tháng sau đó thì cái chỉ số nó đã tăng dần lên rất nhiều, và ở trong cái khoảng từ 22 tới 80 tháng thì nó đã đào được từ 2 tới 6% mỗi tháng rồi ạ. Yes. So the GYMSTREET token gets distributed, following a fixed distribution rewards calendar. But these percentages here, they refer only to the Filecoin token that you get alongside GYMSTREET. Và cái hệ thống phân phối của chúng tôi thì nó sẽ được phân phối và phát triển cùng theo với lại cái đồng Filecoin này. Yes. And the way this works is that Filecoin, as you can read down here, Filecoin is actually a decentralized storage provider, just like Google Cloud or Apple Cloud that I'm sure many of you are already using. Thì mọi người có thể đọc thêm thông tin về Filecoin là cái gì. Thì Filecoin là một cái hệ thống lưu trữ phi tập trung nhằm lưu trữ những thông tin quan trọng. Thì bản thân Filecoin mọi người có thể so sánh nó giống như là Google Cloud hoặc là iCloud ấy ạ. Yes. And Filecoin is also doing the same thing. They're providing online storage. However, this is decentralized, community driven, and Filecoin mainly provides the platform and the technology, and thus allow us to also purchase hardware, which is what we're actually going to do, and build a mining facility to provide storage space for the Filecoin storage network, and thus earn Filecoin rewards that will be redistributed to all the owners of the GYMSTREET Filecoin dual miners in our community. Và bởi vì chúng tôi là một cái cộng đồng phi tập trung, thì những cái đồng Filecoin này chúng tôi sử dụng để có thể mua những cái phần cứng, những cái máy đào, và từ những cái máy đào này nó cũng sẽ là tạo ra thêm những cái nơi, những cái khu lưu trữ thông tin, và từ những cái khu này chúng tôi lại tiếp tục là đào ra những cái đồng Filecoin nữa ạ. Yes. And now let's go over here to the web browser. I have already opened the website. So filecoin.io, that's where you can check it out for yourself. I just quickly want to show you that Filecoin is not just, some quick idea or anything. It's already a very
solid, very serious project that's also being used by big companies out there. Và chúng ta hãy cùng nhau check vào cái website của Filecoin để chúng ta có thể thấy rằng Filecoin không phải là một cái dự án tầm thường đâu ạ. Filecoin đã và đang được sử dụng bởi những công ty tầm cỡ trên thế giới rồi ạ. Yes. So here's just one example. I'm sure anyone knows Wikipedia. Whenever you're doing some research, you always come across Wikipedia to provide you with an appropriate answer. And Wikipedia is using the Filecoin storage network to back up their servers, to back up their encyclopedia here in the Filecoin decentralized storage. Và khách hàng đầu tiên của Filecoin mà chúng tôi muốn giới thiệu đó chính là Wikipedia. Tại vì tôi đoán chắc là tất cả mọi người ở đây đều biết về Wikipedia khi mà mình search, mình tìm kiếm thông tin ở trên mạng, đúng không ạ? Và Wikipedia đã sử dụng Filecoin để mà làm cái nơi lưu trữ thông tin, lưu trữ những cái mã mạng, những cái website của họ, bởi vì Wikipedia có rất là nhiều thông tin ạ. Yes. And we as storage providers will be able to generate again additional passive income via these dual miners. Và bản thân của GYMSTREET của chúng tôi đã có thể tạo ra được những thu nhập thụ động từ cái việc đào cái Filecoin này rồi ạ. Yes. And now let's have a look at our super bundles, because of course you could go ahead and start out with one single virtual land parcel, at the price of $144, and then place some virtual miners there to start earning our rewards tokens. Or you can jumpstart, ahead and get much more value by purchasing our super bundles, where you combine, for example, 3 land parcels, 8 miners, and an additional upgrade that will enable you to add even more miners to your land. And by purchasing them in the form of super bundles, you get the higher value at a beneficial price. Và bây giờ chúng tôi muốn giới thiệu những gói siêu lợi nhuận và super bundle của chúng tôi. Dĩ nhiên là mọi người có thể bây giờ đã bắt đầu có thể mua từng cái mảnh đất nhỏ với trị giá là $144 rồi, đúng không ạ? Nhưng mà tuy nhiên chúng tôi có offer, cho mọi người có cái khả năng mà mua với những cái gói siêu lợi nhuận. Thí dụ như là cái gói R6 đi, thì mọi người đã có thể mua 3 cái mảnh đất với một cái máy đào và đã được nâng cấp lên thành một cái mảnh đất mà có máy đào đó, với giá là rất thấp hơn rất nhiều cái tổng số của nó. Yes. And right here, I just want to mention with this slide the fact that we have a price stabilizing algorithm integrated, which means that with every purchase that's happening on our platform, every time someone buys, the virtual land, miners, super bundles, anything, we take a percentage of the generated revenue to buy back our rewards token, the GYMNet token, from the exchanges, and thus help stabilize the price. And if there is, high revenue happening in certain amounts of time, it will even serve as a price. It will help the price to grow and not just remain stable. Và chúng tôi cũng muốn giới thiệu đó là cái cơ chế bình ổn giá đất của chúng tôi bởi vì mỗi cái miếng đất của mọi người mua một mảnh đất ở trên GYMSTREET thì mọi người cũng đang đầu tư vào cái phần miếng đất đó. Nó sẽ tạo ra một cái lợi nhuận, cái đồng GYMSTREET để mà mình có thể quay lại sử dụng, để mình tích lũy và mình sử dụng để mua mảnh đất tiếp theo. Và nó cái việc đó nó cũng sẽ giúp bình ổn giá của những cái mảnh đất ở trên GYMSTREET ạ. Yes. And also what I was going to show you, we need to come here to our documentation. So there we have utility. So when it comes to use cases, remember you're earning our GYMNet rewards token here from the virtual miners, and the list
of use cases, as you can see, is long. So viewing this as a long-term project, now you have the chance to get in at the very early development stage that we're currently in right now and secure yourselves the majority, of these GYMNet tokens as rewards, knowing that later on there will be many more use cases added that will increase also the demand for this token. Và chúng ta hãy cùng nhìn vào trang web của GYMSTREET ạ. Trang web của GYMSTREET, mọi người bấm vào cái chữ GYMNet Utility là cái điểm ứng dụng của cái đồng GYMNet, thì mọi người sẽ thấy được danh sách của những cái hạng mục mà chúng ta đã có thể sử dụng đồng GYMNet để mà mình mua bán, mình sử dụng ở trên những cái trang tín dụng khác nhau. Và đối với cái lợi ích của tất cả chúng ta đang là những nhà đầu tư trong cái giai đoạn đang hình thành và phát triển của GYMSTREET, thì bản thân của chúng ta cũng đang là những nhà đầu tư, và những lợi ích mà chúng ta có được đồng GYMNet đã và đang được up thêm ở trên cái trang web này ạ. Yes. And now we briefly mentioned Cash FT Island. Remember when we talked about our multi-metaverse? Và hồi nãy chúng ta có nhắc tới cái phần là Cash FT Island là một cái hòn đảo ở trên Metaverse, đúng không ạ? Yes. So we're also offering yet another product, a special crypto debit card that's connected to the virtual world, and which also allows you, beyond just using it to spend crypto, to attend, for example, in NFT raffles, and also get free virtual land on Cash FT Island. Và ở trong cái đồng GYMNet của chúng tôi muốn giới thiệu tới đó là cái thẻ Cash FT, là một cái thẻ mà chúng ta đã có thể là thẻ, nó giống như là một cái thẻ ghi nợ mà chúng ta có thể dùng cái thẻ này để thanh toán, để làm những cái mục đích rất là khác nhau trong cái hệ thống Metaverse rồi ạ. Yes. So we're currently on hold regarding the debit card because our previous card provider unexpectedly discontinued their service. However, we are already negotiating with a new card provider, and we expect to be able to offer the crypto debit card within about the next month or two. Và tuy hiện giờ là chúng tôi đang không thể phát hành thẻ được, bởi vì cái đối tác mà phát hành thẻ của chúng tôi hiện thời là đang ngưng. Tuy nhiên là chúng tôi sẽ bắt đầu có thể phát hành thẻ lại trong tháng sau hoặc tháng sau nữa. Yes. And now finally, I want to talk about not only this man, Jordan Markov, the CEO of ImmersiveX, our visual effects company. Và bây giờ tôi cũng muốn giới thiệu thêm về ông Jordan, là CEO của công ty ImmersiveX. ImmersiveX là công ty về hình ảnh và hiệu ứng ạ. Yes. But the fact that our virtual world is actually being created by visual effects experts from the Hollywood movie industry. Và ông là người có rất là nhiều kinh nghiệm và tạo hiệu ứng hình ảnh trong tất cả những cái bộ phim mà mình đang nhìn thấy trên màn hình ạ. Yes. So here are just some small examples. This is, for example, the Hollywood action hero Jason Statham. Some of you may know him from movies. That's him in the ImmersiveX studios in Bulgaria, and that's him on screen after they have applied the visual effects to the movie. Và mọi người có thể thấy hình ảnh phim đó rất là quen thuộc, đúng không ạ? Và thực ra là cái hình ảnh mà ở phía trên màn hình đó là anh ấy đang quay trong một cái studio của Immerse ở Bulgaria đấy ạ. Yes. And right here you can see a scene from the movie London Has Fallen, where ImmersiveX also provided the visual effects for, and this is where they blow up a bridge. So this is, where they create all the 3D visuals, then they add the textures to make it look as if it's real. And those are the same experts that are creating and everything visually related for our virtual world.
Và hình ảnh bên phải dưới màn hình đó là trong bộ phim London Has Fallen, sự sụp đổ của thành phố London. Thì hình ảnh này cũng đã được dựng nên trong hệ thống studio của Immerse của chúng tôi ạ. Và tất cả những chuyên gia hình ảnh hiệu ứng trong những bộ phim này đều đang là những chuyên gia tạo hiệu ứng và hình ảnh trong những cái sản phẩm của GYMSTREET của chúng tôi ạ. Yes. Take here, for example, the business building for one of our business partners work in. This is a local office space from Switzerland who has also joined GYMSTREET, anticipating, the opportunity to be able to offer virtual office space as well. Và trên màn hình mọi người có thể thấy đó chính là một cái hình ảnh, một cái văn phòng thực tế ảo ở trong cái hệ thống Metaverse ạ. Và đây là một công ty đã đối tác với chúng tôi đến từ Thụy Sĩ và đã đặt công ty thực tế ảo của họ trong hệ thống Metaverse rồi ạ. Yes. So, and here you can see a short video clip, what it will look like later on, when work in's office building will be placed into our virtual world, and all our business partners actually get their own uniquely designed buildings from our visual effects expert here at ImmerseFX. Và đây là một hình ảnh mà mọi người có thể thấy khi mà chúng ta bước vào trong cái không gian của thực tế ảo thì chúng ta đã bắt đầu có thể nhìn thấy những công ty như thế này rồi ạ. Yes. And now, let me pause this here. To wrap it up, so far we've been talking about metaverse, virtual reality, and initially the idea was to access it via, VR, that you would have to wear VR glasses. But we also came to understand that even if this may be the long-term vision, and we clearly believe that, it will become normal one day that everyone owns one of these, we also understand that nowadays, not everyone actually owns VR glasses yet. So mixed reality is going to be the way to get into our vision into the future. Và chúng ta có thể thấy đó là để mà chúng ta có thể tham gia vào những cái không gian thực tế ảo của Metaverse thì bắt buộc chúng ta phải chúng ta phải sử dụng cái kính thực tế ảo và những cái thông tin, những cái chia sẻ nãy giờ mà tôi chia sẻ với các mọi người thì đây là những cái tầm nhìn dài hạn của chúng tôi và tôi hiểu được rằng bản thân các anh chị hiện giờ không phải ai cũng đang sở hữu một cái kính thực tế ảo, cái VR và cái kính VR thì bây giờ sẽ là cái tương lai của một cái thực tế hỗn hợp sẽ là như thế nào ạ? Yes. And here you can see an example of what mixed reality would look like. All you need is a smartphone, a device that every person on this planet already owns and has access to. Và chúng ta hãy cùng nhìn vào cái thực tế hỗn hợp ảo cho gia đình hiện giờ là chúng ta sẽ nhìn mọi thứ qua điện thoại đúng không ạ? Chúng ta sẽ nhìn những cái thông tin, những cái hình ảnh thực tế ảo thông qua điện thoại của mình ạ. So what you see here, that's becoming possible via looking through your phone screen. Và hiện giờ chúng ta đã có thể nhìn thấy được những hình ảnh đó trong cái màn hình điện thoại của chúng ta. And we can even use mixed reality to actually access the virtual world via what we call portals. Và hiện giờ chúng ta đã có thể sử dụng điện thoại của chúng ta để mà mình tiếp cận, mình bước vào cái không gian thực tế ảo. So all you need really is a smartphone, right? Tất cả những gì chúng ta cần hiện giờ đó là một cái điện thoại thông minh ạ. And you can still get the same VR experience. Và chúng ta đã có thể có những cái trải nghiệm của thực tế ảo rồi ạ. All right, come on. Thank you so much. That's the first 2/3 or 3/4 of this presentation. That's to give you the idea of our vision, what it is that we're doing here to create this virtual world, to allow everyone easy access to the DeFi space.
Và chúng ta đã đi qua được 75% những gì tôi muốn chia sẻ cho các bạn ngày hôm nay rồi ạ. Những gì mà chúng tôi đang làm, tầm nhìn và cái tương lai của Metaverse là như thế nào ạ? Yes. But now I just want to come here and open a different set of slides. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem xét phần cuối của chương trình của buổi họp của chúng ta ngày hôm nay ạ. Remember, a few times we mentioned the fact that you can build your own affiliate business with us together. Và như hồi nãy tôi đã một vài lần nhắc tới, đó chính là tất cả mọi người chúng ta ở đây đều đã bắt đầu có thể xây dựng một cái chương trình tiếp thị liên kết của riêng mình ạ. Yes. And we have just launched a completely new compensation plan that's including a binary compensation model. Và chúng tôi vừa mới cập nhật một cái bảng hoa hồng, những cái chương trình hoa hồng mà nó còn có bao gồm cả những cái phần thưởng hệ của hệ nhị phân nữa. Yes. So here you can see that we allow you to step into various income streams to build your affiliate business with GYMSTREET. Và khi mà chúng ta bắt đầu sự nghiệp với GYMSTREET thì các bạn có thể thấy đó chính là chúng ta có được rất là nhiều nguồn thu đến từ GYMSTREET ạ. Yes. So number one, direct sales bonus. It's as simple as the term. You refer a new person, the person purchases a product, you earn 10% direct sales bonus. Và nguồn thu thứ nhất đó là tiền thưởng bán hàng trực tiếp. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi các bạn giới thiệu một người khách mua những cái sản phẩm ở GYMSTREET thì các bạn sẽ được cái hoa hồng là 10%. Yes. Second income is the fast start bonus, which actually these are fast start benefits, to be more precise. So these are benefits that you get when you decide to make a purchase within the first 24 hours after your registration at GYMSTREET. Và nguồn thu thứ hai đó chính là đến từ cái gói lợi ích, cái gói khởi đầu nhanh mà các bạn sẽ có được khi mà chúng ta mua đất hoặc mua một máy đào trị giá $100 trong vòng 24 giờ đầu tiên kể từ khi mình đăng ký và nhận được hai lợi ích sau ạ. Yes. And the first purchase, all you need is to purchase products worth at least $100. That could be just one single land parcel, for example. Và một cái trị giá $100 thì nó rất là dễ tại vì nó chỉ có giá cái tiền mua nó còn chưa bằng giá một của mảnh đất của GYMSTREET ạ. Yes. And by simply making, a fast decision, you would get 10% extra direct sales commission. So basically, you can double your direct sales commission within the first 30 days if you manage to exceed $5,000 in direct sales. You bringing in new members and generating revenue of at least $5,000. Then after 1 month, we will double up your direct sales commission that you've generated. Và lợi ích thứ nhất đó là tất cả các anh chị sẽ nhận được thêm 10% hoa hồng token trên GYMNet trên tất cả các giao dịch bán hàng trực tiếp trong vòng 30 ngày đầu tiên nếu như mà khối lượng bán hàng trực tiếp của các anh chị được vượt qua là $5,000. Yes. And you can earn the full 10% team bonus, which normally only people who have already reached the higher ranks in our compensation plan would get. But during the first 30 days, as part of this fast start bonus, you will earn the full 10% instead of just 8, what you normally get as a beginner. Thì lợi ích thứ hai đó chính là tiền thưởng nhóm. Các anh chị sẽ nhận được là 10% tiền thưởng nhóm thay vì chỉ có 8% trong 30 ngày đầu tiên. Yes. Now, the third income stream is the team bonus, which equals a binary commission that some of you may have already heard of. Và cái nguồn thu thứ ba đó là nguồn tiền thưởng đội nhóm, là nguồn tiền thưởng là nhị phân mà chắc là một số anh chị ở đây đều đã biết được. Now, without going into too much detail, if someone doesn't yet know how a binary plan works, just regularly visit our webinars. We are going to teach it here,
or talk to your sponsor to have them explain it to you. But what you must understand here today is that it's a huge opportunity because the binary plan allows you to earn commissions infinitely. Và nếu như tất cả các anh chị ở đây mình còn chưa biết cụ thể cái tăng trưởng nhị phân này là như thế nào thì các anh chị có thể nói chuyện trực tiếp với đối tác của các anh chị. Nhưng mà cái mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây đó chính là cái nguồn thu này nè, nó sẽ giúp cho các anh chị có cái nguồn thu vô hạn ạ. Yes. So right here we have just a simple example. Now, for your basic understanding, a binary plan works that there are two sides. So you also have two referral links. And then at the end of every week, you're going to close what's called binary cycles by matching your left and your right leg turnover. And every time you close one of these binary cycles, you will earn your team bonus. Và tôi muốn nói tới cái phần tiền thưởng đội nhóm theo hướng nhị phân là như thế nào. Đó chính là đối với mỗi người của chúng ta sẽ có 2 đối tác nhánh bên trái và bên phải. Và cứ trong mỗi cuối tuần thì chúng ta sẽ đóng lại, chúng ta sẽ kết lại cái hoa hồng của những cái đối tác nhánh của chúng ta. Và chúng ta sẽ kiếm được hoa hồng từ những cái đối tác nhánh đó ạ. Yes. And what's exciting, what's great about this binary compensation model is the fact that the moment you join and reserve your spot in the binary tree and start building your left and right sides, you will keep earning to the infinite level. Every time new turnover is generated in your left and right sides, it will also count for you as team turnover. It doesn't matter which level it is, can be down to level 100 in your structure, and it will also, move on forever. Every time turnover is being generated, it counts as your team turnover, and every end of the week, when you close one of these binary cycles, you earn your team bonus over and over and over and over again. Và điểm thú vị của cái chương trình, của cái nguồn thu đội nhóm, nguồn thu nhị phân này là gì? Đó là một khi mà các anh chị trở thành một trong những cái nhánh đó rồi, thì tất cả những người ở phía dưới cái nhánh của các anh chị mà có được cái nguồn thu thì lập tức là các anh chị sẽ nhận được hoa hồng từ cái nguồn thu của những cái người ở phía dưới mình ạ. Yes. And moving forward, when you also start building a team by becoming what we call a leader. So you bring in new members, you also, show them this awesome affiliate business opportunity that you found here with GYMSTREET, and you help them become affiliates as well. And you help them close binary cycles to earn a team bonus. Every time your team members up to the 4th generation, as you can see here, every time they close binary cycles at the end of the week, you earn a matching bonus based on your partner's team bonuses. Và một cái nguồn thu mà chúng tôi cũng rất là muốn chia sẻ đối với tất cả các anh chị, đó chính là cái nguồn thu tiền thưởng hợp cách, hay còn gọi là tiền thưởng matching. Nghĩa là sao? Nghĩa là khi mà chúng ta đã bắt đầu xây dựng đội nhóm của mình và những người ở phía dưới nhánh của chúng ta cũng bắt đầu xây dựng đội nhóm, thì cứ mỗi khi mà những cái người mà ngay phía dưới chúng ta trở thành một cái team leader, một cái trưởng đội nhóm, thì chúng ta cũng sẽ được cái phần thưởng từ cái việc họ là trưởng của đội nhóm, và các bạn sẽ nhận được cái phần thưởng đến thế hệ thứ 4 của mình ạ. Yes. And then you can also earn a fixed income bonus based on your affiliate partners' monthly fees. There's what we call a auto ship product. This is more like a legal term as a side note. However, everyone who wants to receive commissions needs to renew their auto-ship payment every month, and you are going to earn a commission based on your affiliate team partners. Và nguồn thu nhập thứ 5 là một nguồn thu nhập tiền thưởng, thu nhập cố định mà các anh chị có thể kiếm được thông qua cái chương trình tiếp thị liên kết, là một cái cấu trúc pháp lý của một nhóm kính của chúng ta. Yes.
So here, for example, if you have in total team partners within your structure that have generated $500 worth of authorship payment at the end of the month, you are going to receive a $100 fixed income bonus. This will count up to the 5th generation in this case. And as you can see, you can earn as high as $5,000 per month fixed income bonus. Và các anh chị có thể thấy trên màn hình, đó chính là cái tiền thưởng thu nhập cố định đến từ cái việc đăng ký tiếp thị là như thế nào. Là khi mà các đối tác của chúng ta các đối tác của chúng ta đăng ký hoạt động trên cái quy tắc unilevel thì $500 đi, thì bản thân chúng ta đã nhận được cái thu nhập cố định hàng tháng là $100. Và tổng cái phần thu nhập này mà chúng ta có thể nhận được tối đa là $5.000. Yes. And those of you who make it to the highest ranks within our affiliate plan, as you can see here, once you reach these diamond, white diamond, crown diamond called ranks, you will be first invited on a trip. Next, we'll give you a very nice watch as a present. And those who make it to crown diamond, they even get a Ferrari/Lamborghini. Well, I don't know exactly which one's going to be. However, you will receive a very nice, expensive sports car. Và nguồn thu thứ 6 đến từ cái phần thưởng xếp hạng. Đó chính là đối với những anh chị nào rất là xuất sắc, đạt được cái cấp bậc là Diamond, White Diamond, Crown Diamond, thì sẽ nhận được những cái phần thưởng tương ứng là một cái chuyến du lịch nè, một cái chiếc đồng hồ xịn, rất là xịn, và hoặc là một cái chiếc xe hơi Ferrari hoặc Lamborghini, vân vân. Yes. And then, of course, the $1 million cash bonus for everyone who is able to generate $120 million in team revenue. Và đối với các anh chị nào mà có thể sản xuất ra được cái doanh thu là $120 triệu trong team của mình, thì sẽ nhận được phần thưởng là $1 triệu. Yes. And now let's just come over here and have a quick look at our incentive that we currently have going on, a special promotion when you are generating certain amounts of team revenue. As you can see here, first of all, you can win a free R10 super bundle that consists of 42 virtual miners, 17 land parcels, and 4 upgrades by either generating $20,000 in direct sales, so you yourself generating turnover, or you generate $100,000 in team revenue together with your entire team structure. You're going to get a free R10 super bundle. Và tôi cũng muốn chia sẻ với các anh chị những cái ưu đãi rất là hấp dẫn như sau. Trình ưu đãi free R10, free bundle. Khi mà chúng ta có cái phần thưởng đó chính là 42 cái máy đào nè, 17 miếng mảnh đất trong Metaverse nè, và 4 cái mảnh đất đã được upgrade, thì các anh chị có thể nhận được cái phần thưởng này khi mà bản thân mình có thể sản xuất ra được $20,000 khi mà doanh thu trực tiếp, hoặc là $100,000. Yes. And then finally, you heard me talk about our offices in Dubai, Armenia, and Bulgaria. If you would like to be invited on a trip together with the top affiliates within our company to our offices to get to know us in person and just, spend a great time, all you would have to do is reach $200,000 in team revenue, and we will invite you on an exclusive trip. First of all, we will go to Dubai together, and after that, we're going to travel to Sofia to visit Immersive Access Visual Effects Studios. Và hồi nãy khi mà chúng tôi giới thiệu với các anh chị về trụ sở chính ở Dubai và những văn phòng đại diện ở Bulgaria, thì các quý anh chị đang nắm giữ trong tay những cái cơ hội để có thể đến thăm trụ sở và văn phòng của chúng tôi thông qua việc là các anh chị
tạo dựng được cái doanh thu mua nhóm là 200.000 đô, các anh chị sẽ ngay lập tức được mời đến trụ sở ở Dubai và có thể có khả năng là sẽ được mời đến cả ở Sofia ở Bulgaria nữa ạ. Yes. All right, guys. And finally, just to wrap it up, let me come over here. I would like to mention our link tree where you find all our social media channels combined in one place so that you can easily follow us all over the place to stay up to date with everything that we're doing here at GYMSTREET. Và trước khi mà chúng tôi kết thúc chương trình thì chúng tôi cũng mong muốn là các anh chị mình hãy vào cái trang web Linktree của GYMSTREET để mình có thể thấy được tất cả các anh Timo anh đang gửi cái link đó lên trên cái phần chat cho mọi người đấy ạ. Mọi người hãy nhấn vào cái link đó, nó là tập hợp tất cả những cái trang mạng xã hội mà GYMSTREET đang sở hữu, đang build, đang xây dựng. Mọi người hãy tham dự, mọi người hãy đăng ký và theo dõi GYMSTREET trên những nền tảng này ạ. Yes. So in particular, I invite you to follow us on the most popular social media platforms, Instagram and Facebook. I just shared those links here in the Zoom chat, but I also want to show you GYMSTREET, our YouTube channel, because this is particularly interesting, where you can always come back and see our previous webinar recordings, to review or, get the information that you may not have seen yet. Và chúng tôi anh Timo anh cũng vừa mới gửi link Instagram và Facebook là hai cái nền tảng mà đông đảo và nổi trội và nổi tiếng nhất trong cộng đồng của người Việt của chúng ta. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng rất là mong muốn các anh chị mình hãy lên YouTube và search và vào trang YouTube của GYMSTREET để mà chúng ta có thể coi lại được những cái video cũ, mà có những cái phần nào mình không hiểu thì mình hãy coi những cái video cũ đi ạ. Yes. So for example, if you come here, there are some very interesting webinar recordings that you will want to watch. First of all, this right here, where we introduced the launch of our new binary plan that I have just gone through with you quickly. Và tôi rất là hy vọng các anh chị hãy lên trang YouTube của chúng tôi, đặc biệt là mình hãy xem lại những cái video cũ, như là ví dụ như là GYMSTREET, những cái kế hoạch những cái phần thưởng nhị phân vào tháng 8, một cái kế hoạch mà tôi vừa mới chia sẻ một cách nhanh chóng cho các quý anh chị đấy ạ. Yes. Okay, so just come here, have a look around. Super exciting stuff. The webinar recordings packed, with valuable information about GYMSTREET. Đây là tất cả những tổng hợp những cái buổi webinar, những cái buổi hội thảo mà chúng tôi đã tổ chức rất là đều đặn mà và rất là đầy đủ thông tin, mà tôi rất là mong muốn các anh chị mình hãy lên trên đây, mình nghe lại và mình lấy lại, mình có thể tự chủ động tìm kiếm thông tin một cách rõ ràng và cụ thể nhất ạ. Yes. But for now, I would just like to say thank you so much for spending the time with us tonight. I sure hope that I was able to, deliver some value for you, and I look forward to seeing you back again here next week. And make sure that you also bring some new people that may be interested in what we're doing here at GYMSTREET. Và một lần nữa rất là cảm ơn tất cả các anh chị đã dành thời gian tới cái giờ phút này, và tôi hy vọng là sẽ gặp lại tất cả các anh chị trong buổi tối hội thảo ngày tuần sau, và đừng quên là hãy mời bạn bè của mình để tham dự buổi hội thảo của chúng tôi nhé.